Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Việt Nam luôn khiến thế giới phải nể sợ. Các bạn hãy cùng mình khám phá nhé. Anh chơi giữa đường luôn. Không còn lấy chỗ mồm vào bò lúa nữa. Chơi ra giữa đường luôn. Chất thế đấy chất. Không biết có phải vì quá nhiệt tình hay không mà anh tài xế taxi đưa luôn bệnh nhân đến tận giường bệnh viện. Khoan, dừng khoảng chừng là 2 giây. Ui giời ơi. Bị công an rượt, hai thanh niên nhanh trí thực hiện chiến thuật hoán đổi xe. Kiểu này rồi chủ xe máy đỏ biết tìm xe ở đâu đây? Thông minh. Thật là thông minh. Người thông minh tới mức độ này sống không lâu đâu. Khi đam mê aerobic mà phải đi chăm bệnh nhân, người phụ nữ đã biến phòng bệnh thành phòng tập. Trước sự bất lực, chán chường của các nạn nhân, vào bệnh viện còn không tha. Hai cô gái đi công tác và được khách book cho phòng khách sạn. Cô gái xỉu ngang khi mở cửa đi vào. Ôi giời ơi. Bạn nào làm chủ gỗ, comment xác nhận thử. Chủ gỗ sướng như này hả? Khách hàng mua gỗ để anh chủ hung để được anh bán cho giá rẻ. Mai ơi. Anh Mai ơi. Yêu đi nhau chứ. Đấy, hôm nay mới thấy yêu đi nhau này. Yêu đi nhau rồi. Ôi ôi. Mai ơi. Sao đó được? Chàng trai lên hát đám cưới, không biết vì quá đẹp trai hay hát hay mà người đẹp bu quanh, khiến cô vợ ghen phải lên chét 2 bánh kem vào người để sau bớt. Thì ra mày chọn cái chết. Ui giời ơi. Niệm luôn rồi. Niệm luôn rồi. Không hiểu bằng thế lực vô hình nào mà cô sinh viên lại có thể chui lọt đầu vào cái cầu thang giường tầng. Vậy rồi ra bằng cách nào đây mọi người? Nếu không bỏ nhậu chạy lấy người, cả bàn sẽ đi chung chuyến tàu đang xuất khỏi trái đất. Để có những bữa ăn ngon miệng, các bạn nhớ là đừng đặt bàn ăn ở gần nhà vệ sinh nhé. Kẻo gặp phải trường hợp như mấy thanh niên này.
đường mà xe phía sau cứ bóp còi. Chủ xe ô tô đã có màn đáp trả cực gắt. Chắc chỉ có người Việt mới nghĩ ra trò thay thế hoa cưới bằng trái sầu riêng. Liệu bạn có đủ sự gan lì để chụp hoa cưới độc lạ này? Cứ tưởng ở Mỹ mới có lực lượng SWAT, không ngờ Việt Nam cũng có. Nhưng thay vì làm các nhiệm vụ đặc biệt quan trọng, lực lượng SWAT Việt Nam chỉ có việc đi đòi nợ thuê. Dân sau rồi bạn ơi, không phải chính quyền đâu. Cướp làm sao được. Có phải đặt cơm không? Con này là em vừa thấy tiếp tế thùng nước vào rồi. Thì em lấy bảo các bác ở gần đây có ai gần đây cắm cho nồi cơm để tí các bác ăn cho đỡ mệt được. Đâu ông đấy là ông ngân hàng, bên ngân hàng. Ngân hàng làm ăn có giấy tờ đàng hoàng đi vào nhà. Thì bây giờ ngân hàng ít nhất là phải có chủ nhà ở đây, xong bắt đầu là vào nhà làm việc. Chứ làm gì có chuyện cắt khóa. Ở đây tự cắt vào à? Tự cắt vào. Thế là toang rồi bác ạ. Cụ bà tiết lộ bí mật kinh doanh hiệu quả của mình, làm người xem cười đau cả bụng. Đây là có quần giá hả? Ngoại. Quần giá gì chứ không có cách làm màu gì đó. À. Làm màu gì đó. Ở trong bận này. Trời đất ơi. Làm màu chứ tử tế ai mà cho. Trời ơi trời, bà cũng có chiêu. Tao làm cái chiêu này chứ mày không làm cái chiêu này ai cho? Chứ mày mình là. Giờ quay khai gì mấy người ai cho mày nữa? Ý tương này chứ, thiệt tình. Bà ngồi đấy bà xin tiền mà bà coi như là bà khai hết trơn bí mật của có một miếng mưu kế để làm ăn là không khai chứ vậy. Khai tao biết ở nhà. Ủa ngoài ra cái chiêu mà mình cái chiêu mình giá cho khách vậy nè, ngồi te tôi vậy nè rồi con. Đâu nè, hộ giá thôi. Giá hộ đó. Giá hộ. Trời dắt đâu dắt. Trời tính da trắng ghê đúng không? Chiêu cuối là gì? Chiêu cuối là gì? Khum nè. Đó, vậy đấy hả? Đó. Đi bình thường coi thử đây. Rồi đi bình thường coi. Trời ơi, đi bình thường đó hả? Cuối cùng Vì có cả họ làm công an nên cô gái bắt tài xế xe ôm chạy như kiểu toàn bộ đường giao thông là của mình. Rẽ trái đây ạ. Đi đâu đấy? Đây, anh rẽ trái đây. Chỗ đấy là đường cấm thì bảo em rẽ vào đấy. Mọi người rẽ không làm sao đâu. Thôi tốt nhất là chỉ đặt xe khác đi. Anh em trả tiền rồi nhá. Không phải đặt xe khác được. Nhưng mà bây giờ em có thể gọi điện cho anh đi nhanh lên. Em đang vội. Em không đôi co với anh. Em còn chưa đón khách. Thôi đi nhanh, em đang vội. Tất cả mọi người đều rẽ không làm sao đâu mà. Chị có tin là em sẽ lấy hình ảnh này em mang ra chỗ công an là xem họ sẽ nói như nào. Ôi dồi ôi, xin mời. Hay là chị là chỉ cả họ này là công an đây, đưa ra luôn. Cả họ này là công an đây, đưa ra luôn. em biết ngay rồi. Thôi đi nhanh lên. Đưa cô dâu nắm tay dắt vào nhà để làm lễ cưới. Nhưng nhìn biểu cảm của chú rể, bạn có thắc mắc liệu ai là chú rể, ai là cô dâu? Ui giời ơi. Chung cư cao tầng mà đục sửa kiểu này chắc chỉ có Việt Nam mới đủ trình như thế. Thông minh, thật là thông minh.
Người thông minh tới mức độ này sống không lâu đâu. Vị sư thầy này chắc hẳn có pháp danh thích va chạm, bởi sư không ngán bất kỳ phương tiện nào lưu thông trên đường. Hình ảnh cặp đôi đi xe máy làm mọi người không khỏi phì cười và lo lắng. Chàng trai ngồi xe kiểu đó, rồi chạy xe thế nào đây? Đợi đèn đỏ, mọi người được phen thót tim khi chàng trai đi xe máy tự dưng hét lớn lên và hát hò một cách kỳ quái trên đường. Theo bạn, liệu đây có phải là di chứng do tình trạng nắng nóng kéo dài thời gian qua? Thiên lý ơi, xin em ở lại nơi đây. Ngoài trời mưa bay bay, nhiều cô đơn lắm đây. Trời ơi. Thiên lý ơi, chạy ngay đi, trước đi. Con đường sẽ được tệ hơn. Chạy ngay đi, trước đi, là một con đường lớn. Đưa cha dẫn đi massage, thay vì quấy khóc như bao đứa trẻ ở lứa tuổi này, cậu bé lại hưởng thụ các dịch vụ như người trưởng thành. Thật khó tin đúng không nào? Không biết thợ điện nước ngoài đấu dây kiểu gì, còn đây là cách thợ điện Việt Nam đấu dây điện đèn chiếu sáng. Kiểu này bảo sao thế giới không sợ cho được. Tôi phải nể phục ông nào thiết kế cái điện này ghê á. Sáng, đúng không? Rồi tắt nó đi, lấy cái này cắm vào đây, nó vẫn sáng. Đấy, quạt quay này, thấy chưa? Cái quạt quay chưa? Tắt đi thì nó sẽ không gáy nữa nè. Bật nó lên. Đấy, thấy chưa? Đó, đẳng cấp chưa? Đấy, thấy chưa? Rút ra. Tối, cắm vào. Trên nổ trên này, cắm vào, cùng sáng. Rút ra, tối, sáng. Sao mà đỡ được? Sao mà đỡ được? Nhìn thấy những bức tường đầy hình ảnh ở Sài Gòn, các bạn đừng vội kết luận do các bạn trẻ Việt Nam vẽ bậy. Những người nước ngoài ở Sài Gòn cũng có phần trong đó đấy. Mọi người thấy không? Hôm nay tôi minh chứng cho mọi người biết một vấn đề là những cái người vẽ bậy á, người Việt Nam mình ít lắm. Mình không dám lại gần ba đối tượng này mọi người, tại vì nó để ý hay lắm. Là một nhỏ gái là vẽ đó. Một thằng thì sẽ đứng ở ngoài coi chừng, một thằng thì sẽ vô trong quay phim lại con nhỏ đó. Đây, bây giờ nó đang đi vòng vòng đó. Thì một đêm thì nó đi một vòng hết một cái thành phố á, thấy chỗ nào vắng thì nó vẽ cái ký hiệu của nó lên. Chàng trai giả vờ đang sốt để thử lòng chó cưng. Những tưởng sẽ có cảnh cứu chủ đầy cảm động. Anh chàng không ngờ nhận về cái cảm lạnh. Sử dụng dịch vụ cắt tóc bằng dao, nếu có bị cắt sai, chắc các bạn cũng không dám ý kiến phàn nàn. Cách kiểm tra bài của người Việt Nam trước khi vào lớp khiến cả thế giới phải nể phục bởi sự sáng tạo.
Hình ảnh lá ngón trong truyện ngắn Vợ chồng A Phủ xuất hiện mấy lần? 3 lần. Vô. Đó, vậy thôi. Trang làm nghề gì? Cho ai? Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Đi ra. Trang đẩy xe bò cho nó bắt ra. Chân khủng khiếp. Trang Hải Thị ăn mấy lắm bánh đúc? Thị ăn sao? Thị ăn ông đi Quá. Đây. Trong những ngày biển động, gia đình hàng trời ăn món gì để sống hàng tháng trời? Ok, được. Hôn đến vùng biển miền Trung làm gì? Chụp hình. Vì sao Trương Ba không chịu nhập vào xác của Phu Tị? Dạ, em đi luôn rồi. Ý nghĩa đoạn kết một Trương Ba gian thịt. Bà cụ tứ có mấy lần khóc? 3 lần. Mỗi khi ngắm kỹ nhìn là các em trắng cùng thấy gì? Rồi, tới công chuyện này. Rồi, lia mấy đứa này ca này, quay mặt qua đây, quay mặt qua đây, quay mặt qua đây. Rồi, Chàng trai xăm trổ làm clip để dàn mặt dân boxing, thậm chí còn thực hành võ thuật ngay và liền. Nhưng cái kết thì ối rồi ôi. Vậy là giang hồ dữ chưa các bạn? Mấy cái hàng đi học boxing được mấy ngày, nó đâu biết là trên đời này còn mấy cái môn võ công đâu các bạn. Còn gì nữa đâu mà khóc với chầu. Còn gì nữa đâu mà buồn với nhau. Thôi hết rồi. Đầu bếp người ta là món ăn bốc lửa auto ngầu, còn anh chàng này nấu ăn làm cho đội cứu hỏa được phèn vất vả. ui giời ơi. Dù đã có tuổi, nhưng về công nghệ, bà không hề thua ai đâu nhé. Khoan, dừng khoảng chừng là 2 giây. Vợ bỏ đi, nhưng em vợ thì ở lại. Theo bạn, anh chồng bất hạnh hay may mắn? Comment câu trả lời của bạn bên dưới phần bình luận nhé. Giờ là vợ em nó bỏ đi luôn rồi, giờ còn nhỏ em vợ với con em à. Cho nên giờ em làm em cảm thấy là em sống không nổi nữa, em về quê. Tao lấy mày cả đốt. Không biết có thù oán gì với cô gái, mà đường xá đông đúc, nhiều người, con vẹt lại không tấn công ai, mà chỉ đu theo gây sự với cô gái đi xe máy. Người ta nói đẻ con gái cho nết na Thùy Mị. Vậy mà cô bé lúc nào cũng khiến chiếc 3 bánh của mình thành 2 bánh. Vậy là Thùy Mị dữ chưa các bạn? Dù đã chuẩn bị kỹ càng, nhưng màn cầu hôn của chú rể cũng gặp phải tai nạn khó đỡ vì chiếc quần phản chủ. Niệm luôn rồi. Tưởng chỉ có những màn nhảy nhót và ca hát là đặc trưng cho đám cưới, nay lại có thêm môn mới các bạn à.
đó là yoga. Diễn biến khác, aerobic cũng được tận dụng để góp vui và thêm phần độc lạ cho ngày cưới. Đang cúi lạy sư Minh Tuệ, thanh niên bất ngờ kêu lên một cách đáng sợ, cùng biểu cảm gương mặt cực kỳ đau khổ. Nghe nói là vong nhập các bạn à. Ủa cái gì này cái nhau này? Không phải với chuyện lão khóc. Đưa em mọi người ơi, mọi người. Hành động của người Việt nào theo bạn là đáng sợ nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!